Chào mừng các bạn đã đến với tin tức 1.5 thuộc kênh tổng hợp 1.5 Entertainment. Chúng tôi xin phép được cập nhật những thông tin đáng chú ý sau đây. Cả nước đã có hơn 332.000 ca nhiễm, đã có hơn 7.000 người tử vong. Cháy rừng keo dữ dội ở tỉnh Quảng Nam. Cả thế giới đối mặt với mối đe dọa mới mang tên Lambda. Số người tử vong trong ngày tại Thái Lan và Campuchia tăng lên mức cao chưa từng thấy. Thêm hàng nghìn người ở California của Mỹ sơ tán khi đám cháy rừng bùng phát gấp 24 lần quy mô của nó trong vòng 2 ngày. Mỹ sơ tán trên 700 người khỏi Afghanistan trong vòng 24 giờ qua. Tổng thống Biden sử dụng quỹ khẩn cấp để hỗ trợ người dân ở Afghanistan. Việt Nam đã ghi nhận kỷ lục mới một lần nữa, với số ca nhiễm là 13.417 ca tại 39 tỉnh thành, nâng tổng số ca nhiễm trong nước từ đầu dịch đến nay lên đến con số 336.707 ca. Với tổng số ca nhiễm này, đã làm cho Việt Nam đứng thứ 67 quốc gia có nhiều ca mắc Covid nhất thế giới. Cho đến tối ngày 21 tháng 8, cả nước đã có 7.540 người tử vong, đã chữa khỏi cho 140.087 người. Bình Dương đã dẫn đầu với số ca nhiễm nhiều nhất trong ngày hôm nay, với số người nhiễm là 4.505 người. Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã ghi nhận thêm 4.105 ca nhiễm mới. Theo sau đó là Long An, Đồng Nai với số ca nhiễm là 393 và 551 ca mới. Sáng ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã họp khẩn cấp với các lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai để triển khai trạm y tế lưu động tại các xã đông dân cư và những nơi nhiều người nhiễm Covid-19 nhằm để chăm sóc người bệnh kịp thời, tránh tình trạng dịch bệnh lây lan. Chúng ta đang cùng nhau vượt qua một cơn bão rất lớn. Người dân vẫn đang thực hiện nghiêm túc chỉ thị 16 của chính phủ. Cô Đỗ Thị Hoa, thường trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cô đã không bước ra tới cửa trước nhà mình hơn 2 tháng nay. Tất cả thức ăn và đồ dùng cá nhân đều nhờ các con của mình thay phiên nhau tiếp tế. Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát và người dân sẽ sớm được trở lại với cuộc sống thường nhật của mình. Chiều ngày 21 tháng 8, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, một chiếc xe tải bất ngờ bốc cháy dữ dội rồi cháy lan sang rừng keo của người dân trồng ven đường. Do trên xe tải chở nhiều xe đạp và xe đạp điện nên ngọn lửa lan ra nhanh chóng. Nhận được tin báo, lực lượng công an cùng với người dân cùng nhau tham gia chữa cháy. Sau 2 giờ, ngọn lửa mới được khống chế. Xe tải và nhiều xe đạp bị thiêu rụi, một diện tích rừng keo của người dân bị cháy gây thiệt hại nặng nề. Tin thế giới. Cả thế giới đối mặt với mối đe dọa mới mang tên Lambda. Lambda được phát hiện lần đầu tiên tại Peru vào tháng 8 năm ngoái. Tuy nhiên, chỉ trong một thời gian ngắn gần đây, biến thể này đang lây lan với tốc độ nhanh chóng, trở thành biến thể chủ đạo tại các quốc gia Mỹ Latin. Cho đến hiện nay, biến thể Lambda đã lây lan ra hơn 40 quốc gia trên khắp thế giới như Brazil, Anh, Pháp, Mỹ và Canada. Trong khi đó, số người tử vong trong ngày tại Thái Lan và Campuchia vì biến thể Delta đang tăng lên mức cao chưa từng thấy. Thái Lan tính đến ngày 21 tháng 8 đã thông báo ghi nhận có 9.087 ca tử vong do Covid và hơn 1.030.281 ca nhiễm, vượt số ca nhiễm ghi nhận từ ngày 1 tháng 6 là 868.259 ca, nâng con số ca nhiễm ở Thái Lan lên hơn 857 ca mỗi giờ. Tối ngày 21 tháng 8, chính quyền Campuchia đang xem xét kéo dài lệnh giới nghiêm, ngăn chặn sự lây lan của dịch Covid-19, đặc biệt là sự lây nhiễm của biến thể Delta, sau khi phát hiện hàng loạt ổ dịch lây nhiễm trong cộng đồng. Ngày hôm nay, Campuchia đã ghi nhận 88.735 ca nhiễm và 1.778 người tử vong, tăng cao hơn với chỉ số người nhiễm vào đầu tháng 7 là 36.858 và 1.134 người chết. Tại California, Mỹ, hàng nghìn người phải sơ tán khi đám cháy rừng bùng phát gấp 24 lần quy mô của nó trong vòng 2 ngày. Vì khí hậu nóng nực, khô ráo và nhiều gió của California, đám cháy đã lan ra hơn 253 triệu mét vuông vào hôm thứ Tư, buộc hơn 10.000 cư dân nữa phải sơ tán. Nguyên nhân đám cháy đến nay vẫn chưa được xác nhận. Người dân Afghanistan phản đối Taliban nắm quyền. Các cuộc biểu tình phản đối lực lượng Taliban nắm quyền kiểm soát Afghanistan đã lan rộng đến nhiều thành phố vào ngày 19 tháng 8. Nhiều người dân biểu tình ở Kabul. Trong cuộc biểu tình,
các tay súng Taliban đã không ngần ngại bắn vào những người biểu tình vẫy cờ ở thành phố Jalalabad, khiến 3 người thiệt mạng. Mỹ sơ tán trên 700 người khỏi Afghanistan trong 24 giờ qua. Một quan chức Nhà Trắng cho biết Mỹ đã sơ tán hơn 700 người khỏi Afghanistan trong các chuyến bay rời sân bay quốc tế thủ đô Kabul được nối lại. Đồng thời, Bộ Ngoại giao đã gửi tin nhắn cho những người Mỹ vẫn còn bị kẹt lại, hướng dẫn họ cách tập hợp tại sân bay Kabul cho các chuyến máy bay rời khỏi Afghanistan. Nhiều người dân Afghanistan bị thương khi cố gắng bám theo máy bay của Mỹ rời khỏi quê hương của mình. Tổng thống Biden đang phải chịu sức ép vì cách xử lý rút quân Mỹ khỏi quốc gia này. Trong khi đó, các nghị sĩ quốc hội thúc giục chính quyền nhanh chóng sơ tán người Mỹ và Afghanistan để bảo vệ họ khỏi chính quyền Hồi giáo khủng bố Taliban. Cuối tuần qua, chính phủ Mỹ đã đưa khoảng 1.200 người từ Afghanistan đến Mỹ. Ngoài ra, Tổng thống Joe Biden đã cam kết sẽ đưa thêm khoảng 4.000 người và gia đình của họ đến các quốc gia khác, trong khi các thủ tục nhập cư của họ đang được hoàn tất. Tổng thống Biden sử dụng quỹ khẩn cấp để hỗ trợ người dân ở Afghanistan. Tổng thống Biden từng rút 46 triệu USD từ quỹ khẩn cấp vào tháng 6 vừa qua để giúp tái định cư người Afghanistan và thêm 54 triệu USD khác vào tháng trước. Tuy nhiên, việc quân phiến loạn Taliban tiến vào Kabul và tiếp quản chính quyền Afghanistan quá nhanh đã khiến ông Biden phải thay đổi kế hoạch. Chuyên mục điểm tin của chúng tôi đến đây là kết thúc. Tôi là biên tập thành viên Thùy An. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.